Có tốt đúng hơn là ăn. Con cũng chụp không đâu. Nhưng không được. Tốt mà không. Thế cháu đi đâu? Cháu chụp phim không có thích được quá. À thế chú bận quá, cháu xuống nhà đi, để chú về. Vâng, xuống nhà. Đây ở dưới máy rồi. Cánh mỗi đấy thôi gì chứ? Đây cái tấm kia. Có. Trong này rồi cháu mới về xuống nhà trước nhé. Chú đi rửa con người ở suối đó. Vâng, thế cháu về trước nhé. Nhà. Chú ạ. Vâng, vào nhà ngồi đi. Vâng. Cho nó luôn. Dạ. Đấy là được. Nếu cái thứ này tao chế lọ. Sẽ có máu được. Cháu ngồi uống nước. Vâng. Sáng tôi đi làm sớm lắm nhỉ? Làm Sáng hết là rồi. đi sớm xem nắng. Vâng. Cháu uống nước. Dạ. Cháu uống nước đi. Vâng. Cháu mời chú nhé. Vâng. Chè ngon đấy chú ạ. Vâng. Thế cháu vào tìm chú có việc gì không? Cũng có chút việc chú ạ. Cháu dự tính là mấy nữa sẽ lấy một chiếc xe máy để đi ấy. Thì muốn xuống tham khảo ý kiến của chú ấy. Vâng. Thế cháu có khoảng bao tiền? Cháu có ngoài hơn 20 một chút thôi Vâng. chú Thế ạ. thì cháu mua xe cũ hay xe mới? Nếu mà để mua xe cũ thì cháu sợ không bền chú ạ. Thì nếu mà được mua thì chắc là mua một cái xe mới thôi. Không nên mua một cái để đi lại nữa. Vâng. Nếu mà cháu có 20 triệu ấy, thì anh chị mua được cái con là như của chú đây không? Vâng. Và trước đây chú mua lâu thì nó rẻ hơn, bây giờ nó khoảng 26 triệu gì đó đấy, tầm đấy. 26 triệu đồng con đỏ đỏ đấy. Đấy. Nó có một cái loại hãng Honda nó rẻ hơn. Nhà hơn ở nhà nó rẻ hơn, nhà bên cạnh thì có một con nên là cháu cứ tham khảo xem là có thích hơn. Thế nhà họ có gần đây không chú? Ngay đây. Thế thì chú cháu đi sang lấy xe đi. Vâng. Chào cả nhà nhá. Dạ cô chú ạ. Cơm anh ơi. Vâng. Cơm cháu ơi. Vâng, cô chú cứ ăn đi. Cháu sang đấy xem cái xe. Cái xe một tí. Đấy có cái hãng như thế này. Cái này cay không? Cái này cay không? Không cay. Ví dụ từ nhà với giá đỗ. Con này rẻ hơn chứ? Con này rẻ hơn. Vui. Phụ tùng các kiểu là đầy đủ ấy. Cái màu này có khi lại còn đắt hơn nhé chú nhỉ? Không thế đâu. Cái vành này nó sẽ đắt với vành nam kia. Cái này nó gọi là vành đúc, nó sẽ đắt hơn. Vành nam hoa thì nó rẻ hơn. Cái này là đắt hơn rồi chú. Vâng, đắt hơn. Nó lại bền.
Chị mua xe này à? Ừ, chị đang tham khảo. Cái rẻ thôi, 20 triệu thôi. Con này chắc phải hơn 20 mua được cái nhỉ? 25 triệu chị ạ. Con này 25. Còn một quả dưới mà còn hai quả. Chị mua lại xe này, cái xe này nó đắt hơn tí. Cái xe này nó có cái chất liệu cho cái yếm này là phản quang, với lại bên trên yếm này là phản quang. Loại thường thì rẻ tí. Nhưng những cái màu khác không có cái phản quang thì sẽ rẻ hơn đúng không? Vâng. Ừ, thế chị cảm ơn nhá. Vâng. Thôi mình xem vậy thôi các bạn. Vâng. Bên mà có quyết định mà mua thì cứ đi bộ trắng á. Thôi cháu về luôn cô ạ. Nó còn đi sang kia hỏi bác kia xem có mua gì không. À thế à? Vâng. Lúc nào cũng chơi nhé. Chào bác ạ. Ừ, đó bữa có cái gì rồi? À, cháu xuống hỏi xem bác còn lấy vịt không? À có cháu. Vâng, thế thì cháu đang định bảo là bán hết đi ấy. Ừ. Mà cháu ấy thì bác lên mua cháu nhá. Ừ, nếu mà bán nốt đi thì để mai bác lên bác bắt. Vâng, Ừ. vâng. Có bao nhiêu con nhỉ? Chắc là còn khoảng 6 con gì đấy bác ạ. Được rồi, để mai bác bắt nốt rồi bác có khách mua thì bác lại làm. Dạ vâng. Thế mai cháu chờ bác ở nhà thì bác lên nữa nhá. Ừ, mai bác lên bác bắt. Dạ vâng, cháu về đây ạ. Ừ, thế cháu về nhé. Vâng. Mẹ từ sáng giờ mồm đang khô còn chưa được cốc bé là đây này. Chú cứ làm lại oan ức. Ông ơi, cho cháu xin về cái đơn hàng mà ship gửi ạ. Cái này ngoài cửa kia cháu ạ. Ngoài này hả ông? Vâng, đấy. Thế cháu xem thế nào bọn cháu lấy nhá. Vâng, cháu cứ đây.
Mùi thơm lắm rồi.
dòm. Cháu nước thuốc rồi pha chén chè uống đây bác nhé. Thì nước cũng không bắt được rồi. Không bắt. Sáng nay trời vừa mưa bác lên có thơm không? Đường cũng hơi trơn đấy cháu ạ. Vâng, sáng nay lại đổ mưa. Sáng nay mưa to. Cháu làm cái trang trại này trên này là đẹp đấy nhỉ, chăn nuôi tốt. Cảm ơn bác uống nước. Ừ, bác xin. Vịt bây giờ là còn bao nhiêu con rồi cháu? Còn 16 con bác ạ. Thế thì để bác bắt nốt nhé. Dạ. Cái cháu đã quên nó vào chưa? Sáng nay cháu chăn không cháu quay vào trong cốc này rồi bác ạ. Rồi nếu mà quay vào bắt cho nó dễ. Vâng. Uống nước xong là bác cháu mình cùng nhau đi bắt. Cởi lồng xong là bắt luôn cho nó sớm cháu nhé. Vâng vâng. Tôi có phải cân cái lồng trước đây bác ạ. Phải cân lồng chứ. Vâng. Lồng này Cái lồng 4 cân rồi ạ. 4 cân nặng phết nhỉ bác nhỉ? Cũng nặng đấy. Sắt rồi.
nhá. Vâng. Rồi đây đây cậu. Cái giữ cửa lông ra để bác bắt tiếp nhá. Đây bác ơi, bác. Đây. Bác vào. Vịt thì béo lắm. Vâng, mấy con nhưng con nặng hết đấy ạ. Nặng béo. Hết rồi bác nhỉ? Rồi, hết rồi. Vẫn đây để cân rồi. 30 cân cho ạ. Vâng, 30 cân thì trừ đi 4 cân là còn 26 cân. Còn 26 cân. Cô bác đây. Nhấc lên xe luôn hả bác? Nhấc lên xe luôn nhé. Cháu giữ cô bác nhé. Vâng. Được rồi. Bây giờ cháu phải ra tính tiền đi để bác về cho sớm. Vâng ạ. Thế bây giờ cháu mới tính tiền để bác về cho sớm nhé. Vâng. 30 cân trừ đi 3 cân nhỉ? 4 cân à? Là còn đi 26 cân. Bác nhân tiền 6 cân nhân 100 là 2,6 triệu. Vâng. Đây 2,5 triệu này cho này. Là đến hộ bác này. Cái này đủ 2,5 triệu đúng không ạ? 2,6 triệu nhé. Thôi thế bên bác xin phép bác về nhé. Vâng. À đấy, để cháu lấy cả Các bộ bác cái mượt đấy. Về mai kia bác đi bắt bàn khác. Rồi bác về nhá. Đường hơi trơn đấy. Bác cẩn thận bác. Bác về nhá. Khi nào nuôi được gọi bác nhé. Mất rồi à? Chờ rút ra hộ bác tí. Vâng, đấy bác cứ đi qua đi. Đi qua cầm cho bác nhé. Cháu để ra được. Rồi, cháu phải tạm đấy cho bác là được. Cháu về nhá.
Thank you.